Xin chào các bạn. Australia có đến 8.222 hòn đảo lớn nhỏ khác nhau và trong số đó thì Tasmania là đảo diện tích lớn nhất, đồng thời là một trong những hòn đảo đẹp nhất khi nơi đây sở hữu cảnh quan thiên nhiên hùng vĩ, hệ sinh thái phong phú và môi trường trong lành. Đặc biệt hơn cả, đây cũng là tiểu bang duy nhất của Australia không nằm trên lục địa chính mà hoàn toàn tách biệt giữa đại dương mênh mông. Chính vị trí địa lý này đã khiến hòn đảo sở hữu khí hậu khác biệt hơn so với nhiều khu vực khác của đất nước, đồng thời giúp bảo tồn nhiều loài động thực vật đặc hữu mà không nơi nào khác có được. Vậy đâu là những sự thật thú vị về Tasmania? Các bạn hãy cùng 5 phút thôi tìm hiểu qua video ngày hôm nay nha! Lãnh thổ hình trái tim. Mặc dù người thổ dân đã sống ở Tasmania ít nhất 35.000 năm, nhưng phải đến năm 1642, nhà thám hiểm người Hà Lan Abel Tasman mới trở thành người châu Âu đầu tiên khám phá ra vùng đất này. Nằm đơn độc giữa Nam Đại Dương, hòn đảo mang một hình dạng đặc biệt gợi lên hình ảnh của một trái tim tự nhiên. Khi quan sát trên bản đồ, nó có phần đỉnh rộng mở về phía bắc, nơi eo biển Bass vẽ nên một đường viền mềm mại tách biệt Tasmania khỏi lục địa Australia. Còn hai bên cánh trái tim là những đường bờ biển uốn lượn, được tạo nên bởi các vịnh nhỏ, bán đảo nhô ra và những dãy núi ven biển. Trong khi phía tây có địa hình gồ ghề với những dãy núi cao và các khu rừng rậm nguyên sinh, tạo nên một đường viền lởm chởm như các mạch máu nuôi dưỡng trái tim Tasmania. Còn bờ biển phía đông và đông nam có đường nét mềm mại hơn, với các vịnh lớn như vịnh Great Oyster và vịnh White Glass làm nổi bật hình dạng đối xứng tự nhiên. Ở phía nam, hòn đảo dần thu hẹp lại thành một đầu nhọn vươn ra biển khơi, nơi những vách đá gồ ghề đứng giữa sóng nước mênh mông. Nhìn từ trên cao, Tasmania hiện lên như một biểu tượng tự nhiên hoàn hảo, không chỉ với hình dạng giống như trái tim mà còn với vẻ đẹp hoang sơ và thuần khiết. Đây thực sự là một trái tim xanh của xứ sở chuột túi, nơi giữ gìn không khí trong lành nhất thế giới và sở hữu một hệ sinh thái đa dạng đáng kinh ngạc. Vùng đất thưa thớt dân cư. Tasmania là hòn đảo lớn thứ 26 trên thế giới, với diện tích khoảng 68.402 km², xếp sau Sri Lanka và xếp trước đảo Devon của Canada. Tuy vậy, dân số nơi đây lại rất khiêm tốn khi hiện nay chỉ có khoảng 575.336 người, tức là chiếm khoảng 2% tổng dân số của Australia, và mật độ là hơn 8 người trên 1 km². Mặc dù có điều kiện sống tốt, môi trường trong lành, nguồn tài nguyên thiên nhiên phong phú, cũng như chiếm tận 12% nguồn nước ngọt của xứ sở chuột túi, nhưng nó vẫn không phải là điểm định cư phổ biến đối với người dân, và điều này xuất phát từ nhiều lý do khác nhau. Một trong số đó là do vị trí tách biệt của nó khi nằm cách lục địa Australia khoảng 227 km và được ngăn cách bởi eo biển Bass. Mặc dù có các tuyến phà và đường bay kết nối với các thành phố lớn như Melbourne, nhưng chi phí đi lại vẫn cao hơn so với việc di chuyển giữa các khu vực trên đất liền. Từ đó khiến Tasmania kém thuận lợi hơn đối với những ai muốn tiếp cận các trung tâm kinh tế và dịch vụ lớn. Ngoài ra, cơ hội việc làm trên đảo cũng bị hạn chế so với các tiểu bang khác của Australia. Nơi đây có nền kinh tế phụ thuộc nhiều vào du lịch, nông nghiệp và các ngành công nghiệp truyền thống, trong khi các lĩnh vực về công nghệ, tài chính và dịch vụ, những ngành thu hút nhiều lao động trẻ lại chưa phát triển mạnh. Do đó, nhiều người trẻ có xu hướng rời đảo để tìm kiếm cơ hội việc làm tốt hơn tại Sydney, Melbourne hoặc Brisbane, khiến dân số trên đảo không có sự tăng trưởng đáng kể. Mặt khác, khí hậu cũng góp phần ảnh hưởng đến quyết định sinh sống tại đây. Do nằm xa về phía nam, thời tiết trên đảo là dạng ôn đới, với nhiệt độ thấp hơn so với hầu hết các vùng khác của Australia. Vì vậy, đối với những người quen sống ở khu vực có khí hậu ấm áp như Queensland hay New South Wales, thì Tasmania không phải lựa chọn lý tưởng. Hơn nữa, tâm lý xã hội cũng đóng vai trò quan trọng. Do vùng đảo này có dân số thưa thớt, các thành phố nhỏ và nhịp sống chậm hơn nhiều so với các đô thị sôi động trên đất liền, nên không phù hợp với những ai quen sống trong môi trường hiện đại và nhộn nhịp. Điều đó khiến nhiều người, nhất là giới trẻ, tỏ ra ngại ngần khi định cư lâu dài ở đây. Không khí sạch đến mức có thể đóng hộp để xuất khẩu. Tasmania được biết đến là nơi có không khí sạch nhất thế giới nhờ vào vị trí địa lý đặc biệt và điều kiện tự nhiên thuận lợi. Với việc nằm tách biệt giữa Nam Đại Dương và cách xa các khối đất liền lớn, hòn đảo này không chịu tác động của ô nhiễm công nghiệp và khí thải đô thị. Cùng với đó thì Cape Grim tọa lạc trên đường đi của Roaring Forties,
luồng gió Tây mạnh mẽ di chuyển hàng nghìn km qua Nam Đại Dương, mang theo không khí trong lành và không lẫn tạp chất. Một nghiên cứu khác của các nhà khoa học tại Đại học Colorado của Mỹ cũng chứng minh rằng vùng khí quyển từ Tasmania đến sông băng ở Nam Cực không bị thay đổi do hoạt động của con người và cũng không chịu ảnh hưởng của ô nhiễm không khí hay bụi từ các lục địa. Đồng thời, chất lượng không khí tại đây được theo dõi nghiêm ngặt bởi trạm ô nhiễm không khí Cape Grim, một trong những cơ sở quan trắc môi trường quan trọng nhất của xứ sở chuột túi. Nó cũng được kiểm chứng bằng các số liệu khoa học do Cục Khí tượng Australia và Tổ chức Nghiên cứu Công nghiệp và Khoa học Khối Thịnh Vượng Chung thực hiện. Và theo khảo sát của IQ Air, trong số 24 điểm có chỉ số ô nhiễm với hàm lượng bụi mịn PM2.5 thấp nhất tại Australia thì có đến 23 điểm nằm ở Tasmania, qua đó khẳng định mức độ tinh khiết vượt trội của không khí tại đây. Không chỉ vậy, dữ liệu từ Cơ quan Bảo vệ Môi trường Tasmania cho thấy chỉ số PM2.5 trung bình trên đảo chỉ khoảng 0,9 microgram trên mét khối, thậm chí có nơi đạt mức 0 microgram trên mét khối, một con số gần như hoàn hảo. Để so sánh thì chỉ số này tại Bắc Kinh, Trung Quốc lên đến 37,5 microgram trên mét khối và New Delhi của Ấn Độ là 84,1 microgram trên mét khối. Với môi trường trong lành và khí hậu ôn hòa, nơi đây không chỉ là điểm đến lý tưởng cho những ai tìm kiếm không gian sống xanh mà còn là minh chứng cho sự bền vững của một hệ sinh thái chưa bị tác động bởi ô nhiễm hiện đại. Và vào giữa những năm 2010, các doanh nhân tại đây đã nghĩ ra cách giúp mọi người trải nghiệm bầu không khí của Tasmania bằng cách đóng gói không khí vào các bình xịt rồi bán ra thị trường. Trong đó thể tích 7 lít sẽ có giá là 24 đô la Mỹ. Nơi lưu giữ loài cây cổ thụ nghìn tuổi. Với hệ sinh thái độc đáo và riêng biệt so với phần còn lại của Australia, Tasmania đã sở hữu những cây cổ thụ hàng thiên niên kỷ và đặc biệt trong khu rừng mưa nhiệt đới Takai. Với hệ sinh thái phong phú, vùng đất này là một trong những rừng mưa ôn đới lớn nhất thế giới. Đây cũng là nơi lưu giữ nhiều loài thực vật nguyên sinh, trong đó có cả cây sồi sim cổ thụ 800 năm tuổi, mà con người thậm chí có thể ôm trọn bằng vòng tay. Nó cũng nổi tiếng với thảm thực vật dày đặc, trong đó có loài bạch đàn khổng lồ, loài cây cao nhất ở Nam bán cầu, và là một trong những loài cây lớn nhất thế giới, với một số cây có thể cao đến 89 m và phần thân rộng đến 10 m. Ngoài ra, hệ thực vật nơi đây còn bao gồm nhiều loài cây đặc trưng như gỗ mun Australia, cây sassafras đen, cây gỗ da, cây thông cần Tây, cây thông Huan và cây thông King Billy. Chúng đều là những loài cây mang lại giá trị sinh thái to lớn và cũng là những biểu tượng tự nhiên quý giá của hòn đảo này. Nhưng nổi tiếng nhất có lẽ là cây thông Huon, nằm sâu trong vùng hoang dã phía tây Tasmania và là một trong những loài cây sống lâu đời nhất trên trái đất. Nó phát triển rất chậm và phải mất hàng thế kỷ mới đạt đến kích thước đáng kể. Thậm chí một cây thông Huon cao khoảng 20 m có thể đã tồn tại suốt hàng nghìn năm. Dù thân cây hoặc cây riêng lẻ lâu đời nhất tại khu vực này hiện có tuổi đời từ 1.000 đến 2.000 năm, nhưng hệ sinh thái mà chúng thuộc về đã duy trì sự sống liên tục trong hơn 10.500 năm, từ đó biến chúng trở thành một trong những thực thể sống cổ xưa nhất hành tinh. Vùng đất được mệnh danh là quần đảo táo. Cái tên này bắt nguồn từ ngành trồng táo phát triển mạnh mẽ ở đây. Theo đó, nó đã gắn liền với lịch sử Tasmania từ khi những người châu Âu đầu tiên đến định cư. Cây táo đầu tiên được trồng vào năm 1788 khi William Blake neo đậu tại vịnh Adventure trên đảo Bruny và gieo trồng một số loại trái cây, trong đó có 3 cây giống táo. Đây được xem là những cây táo đầu tiên của xứ sở chuột túi. Từ đó, loại quả này là một cây trồng quan trọng trên đảo từ thời thuộc địa cho đến nay, và ngành công nghiệp trồng táo cũng phát triển mạnh từ giữa thế kỷ 19, rồi đạt đỉnh vào những năm đầu và giữa thế kỷ 20, chủ yếu là xuất khẩu sang châu Âu. Tuy nhiên, khi Anh gia nhập thị trường chung châu Âu vào đầu thập niên 1970, thì nhu cầu nhập khẩu táo từ Tasmania giảm mạnh. Từ năm 1972 đến năm 1975, ngành này phải tái cấu trúc hoàn toàn, với kế hoạch kéo cây làm giảm sản lượng xuống 50%, và số lượng người trồng táo chỉ còn lại khoảng 700 người. Nhưng dù sản lượng giảm trong những thập kỷ gần đây, nó vẫn được trồng với số lượng đáng kể, nhất là ở miền nam của hòn đảo. Và vào năm 2023, Tasmania đã sản xuất hơn 29.000 tấn và chiếm 10% tổng sản lượng táo của Australia. Sở hữu lỗ phun nước độc đáo. Bicheno là một thị trấn đánh cá và nghỉ dưỡng nhỏ ở bờ biển phía đông Tasmania, gần với vịnh Fires, công viên quốc gia Fraser Nest
và công viên quốc gia Douglas Adderley. Nơi đây cũng sở hữu một hiện tượng thiên nhiên độc đáo, đó là lỗ phun nước Picheno. Khác với địa hình chủ yếu của Tasmania được hình thành từ dolerite, một loại đá đặc trưng chỉ có ở Australia, thì lỗ phun nước này lại được tạo thành từ đá granite. Trong hàng nghìn năm, những cơn sóng mạnh mẽ của đại dương không ngừng va đập vào vách đá và bào mòn dần để tạo ra một hang động bên dưới bờ biển. Khi những con sóng tràn vào hang, nước bị dồn ép vào các bức tường đá rồi gia tăng áp lực bên trong. Theo thời gian, nước tìm thấy một điểm yếu trên trần hang và đục thủng một lỗ xuyên qua lớp đá granite. Từ đó mỗi khi sóng xô vào, nước biển bị nén lại bên trong hang rồi bất ngờ phun trào mạnh mẽ qua lỗ hổng trên trần, tạo thành một hiệu ứng mạch nước phun rất ngoạn mục cho những ai đứng phía trên quan sát. Mỗi đợt sóng tạo nên những kiểu phun trào khác nhau với hình dạng và lực phun đa dạng. Ngay cả khi mặt biển có vẻ yên tĩnh, thì dòng nước vẫn có thể bất ngờ bắn lên cao, khiến du khách không khỏi giật mình. Vì vậy nếu đến đây chiêm ngưỡng hiện tượng kỳ thú này, bạn đừng bao giờ quay lưng lại với lỗ phun nước, bởi một khoảnh khắc chủ quan có thể khiến bạn bất ngờ bị ướt sũng. Nhưng lúc biển động mới thực sự là thời điểm lỗ phun Picheno phô diễn toàn bộ sức mạnh của nó, với các cột nước cao vọt lên giữa làn gió rít và những con sóng dữ dội đập vào vách đá. Quỷ Tasmania, loài thú có túi ăn thịt lớn nhất thế giới. Quỷ Tasmania là loài thú có túi ăn thịt lớn nhất còn tồn tại trên thế giới và chỉ được tìm thấy tại đảo Tasmania. Với ngoại hình đặc trưng, con vật này có bộ lông đen tuyền, mõm ngắn, hàm răng sắc nhọn cùng đôi mắt to, tạo nên vẻ ngoài dữ tợn. Dù có kích thước khá nhỏ so với các loài động vật săn mồi khác khi chỉ dài từ 50 đến 80 cm và nặng từ 6 đến 12 kg, nhưng nó lại sở hữu lực cắn cực kỳ mạnh mẽ, thậm chí còn mạnh hơn cả chó sói so với kích thước cơ thể. Chính nhờ bộ hàm chắc khỏe, chúng có thể nghiền nát cả xương khi ăn thịt con mồi. Loài này có tập tính săn mồi và ăn xác thối. Chúng giữ vai trò quan trọng trong hệ sinh thái Tasmania bằng cách dọn dẹp xác động vật chết, giúp kiểm soát bệnh tật và duy trì cân bằng tự nhiên. Chúng thường sống đơn độc, hoạt động về đêm và có tiếng gầm gừ đầy đáng sợ khi tranh giành thức ăn. Đây cũng là lý do mà người ta đặt cho loài này biệt danh là quỷ. Tuy nhiên, số lượng quỷ Tasmania đã giảm hơn 80% trong 2 thập kỷ qua do một căn bệnh quái ác gọi là khối u mặt truyền nhiễm. Nó là một dạng ung thư hiếm gặp, có thể lây lan qua vết cắn khi chúng cắn nhau trong lúc tranh giành thức ăn. Khi nhiễm bệnh sẽ tạo ra khối u lớn quanh miệng, khiến loài vật này khó ăn và dần suy kiệt dẫn đến tử vong. Nhưng dù bị đe dọa nghiêm trọng thì các nghiên cứu gần đây đã cho thấy một tia hy vọng mới, với việc loài quỷ Tasmania đang phát triển khả năng kháng bệnh. Theo đó, một số cá thể dường như có gen giúp chúng chống lại căn bệnh này, tạo tiền đề cho các nỗ lực bảo tồn. Đồng thời, chính quyền nơi đây và các tổ chức khoa học cũng đang nỗ lực nhân giống và bảo vệ quần thể quỷ Tasmania để ngăn chặn nguy cơ tuyệt chủng của loài thú biểu tượng này. Tỷ lệ động vật thiệt mạng do tai nạn giao thông cao nhất thế giới. Tasmania là nơi sinh sống của nhiều loài động vật quý hiếm và không tìm thấy ở bất kỳ nơi nào khác trên thế giới. Tuy nhiên, có một thực tế nghiệt ngã đằng sau vẻ đẹp ấy, chính là việc đây cũng là nơi có tỷ lệ động vật hoang dã bị thiệt mạng bởi tai nạn giao thông cao nhất thế giới. Theo Don Knowler, tác giả của cuốn sách Riding the Devil's Highway, số lượng động vật bị xe gây thiệt mạng trên mỗi km đường ở Tasmania nhiều hơn bất kỳ nơi nào khác trên thế giới. Trung bình cứ mỗi giờ có 32 con vật thiệt mạng trên đường, với tổng số có thể lên tới 500.000 con mỗi năm. Những con vật này không phải lúc nào cũng qua đời ngay lập tức, mà một số bị gãy chân, bị sốc hoặc chấn thương não, rồi sau đó lê lết vào bụi rậm để tử vong dần. Trên những con đường quanh co của hòn đảo này, thi thể động vật nằm rải rác khắp nơi, từ làn đường, lề đường cho đến những khu vực hẻo lánh. Nghiên cứu của tiến sĩ Alistair Hobday từ Ciro ước tính rằng mỗi năm có khoảng 108.543 con trồn túi đuôi chổi thiệt mạng trên đường ở Tasmania. Mặt khác, trong khi những loài động vật được coi là đáng giá hơn như koala hay quỷ Tasmania thường được dọn khỏi đường ngay lập tức, thì các sinh vật khác như trồn túi, thỏ hay chuột túi wallaby có thể nằm lại hàng tuần trời. Việc không dọn dẹp này đã gây ra hệ lụy khi làm tăng nguy cơ tử vong cho các loài ăn thịt đang phân hủy, như đại bàng đuôi nhọn, thú có túi lùn nhỏ và cả loài quỷ Tasmania đang có nguy cơ tuyệt chủng, bởi chúng cũng thường bị xe tông khi đang cúi đầu ăn xác động vật trên đường. Ngoài ra cũng có những nghiên cứu về cách nhận biết động vật trên con đường vào ban đêm, chẳng hạn như các mẫu vật thú nhồi bông sẽ được đặt từ bảo tàng dọc theo một con đường và yêu cầu các tài xế ghi lại thời điểm họ nhìn thấy chúng.
Kết quả cho thấy, một số loài như Pademelon có màu lông tối và thấp gần mặt đất, hầu như không phản chiếu đèn pha xe hơi. Ở tốc độ 100 km/h, một tài xế chỉ phát hiện ra chúng khi cách 30 m và quá muộn để phanh kịp thời. Nhưng nếu giảm tốc độ xuống còn 50 đến 60 km/h thì cơ hội tránh tai nạn sẽ cao hơn nhiều. Để đối phó với vấn đề này, trang web Roadkill Tasmania đã cung cấp bản đồ các điểm nóng về động vật chết trên đường cũng như hệ thống cảnh báo được tải lên GPS. Đồng thời, các nhà nghiên cứu cũng vận động để các công ty cho thuê xe hơi ở Tasmania áp dụng hệ thống này với hy vọng giảm thiểu số vụ tai nạn thương tâm. Nơi tọa lạc của nhà máy bia lâu đời nhất nước Úc. Nhà máy bia Cascade tọa lạc tại thành phố Hobart là nhà máy bia lâu đời nhất của Australia vẫn còn hoạt động cho đến ngày nay. Được thành lập vào năm 1824, nơi đây không chỉ nổi tiếng với các loại bia đặc trưng mà còn sản xuất nhiều loại đồ uống không cồn, phục vụ thị trường địa phương và quốc tế. Ngoài vai trò là một cơ sở sản xuất, nó còn là điểm đến thu hút du khách với các tour tham quan có hướng dẫn viên. Tại đây, khách du lịch có thể thưởng thức và mua các sản phẩm của nhà máy. Lịch sử của Cascade gắn liền với sự phát triển của Hobart. Ban đầu, khu điền trang Cascade là một xưởng cưa được thành lập vào năm 1825 bởi Hugh McIntosh và anh em nhà De Grace. Đến năm 1832, trong thời gian Peter De Grace bị giam giữ, McIntosh cùng hai người cháu đã mở rộng hoạt động kinh doanh và đặt nền móng cho sự ra đời của nhà máy bia Cascade như ngày nay. Điểm độc đáo của nơi đây so với nhiều nhà máy bia khác là công ty sử dụng lúa mạch trồng tại địa phương để sản xuất các loại bia phổ biến như Premium Lager và Pale Ale, trong khi mạch nha đặc biệt dành cho bia đen và các dòng bia theo mùa được nhập khẩu từ lục địa Australia và các quốc gia khác. Mặc dù đã trải qua nhiều thăng trầm, trong đó có vụ hỏa hoạn lớn năm 1967, nhưng Cascade vẫn tiếp tục phát triển mạnh mẽ. Hiện nay, nhà máy thuộc quyền sở hữu của tập đoàn Anheuser-Busch InBev, một trong những công ty bia lớn nhất thế giới. Đặc biệt, logo của Cascade từ năm 1987 có hình hổ Tasmania, loài thú đã tuyệt chủng, như một biểu tượng gắn liền với di sản thiên nhiên và lịch sử của hòn đảo này. Truyền thuyết về người hai đầu. Trong nhiều thế kỷ, người Tasmania thường bị trêu chọc bằng câu đùa về việc có hai đầu, nhưng nguồn gốc thực sự của trò đùa này vẫn còn nhiều tranh cãi. Có 3 giả thuyết chính lý giải cho sự ra đời của nó. Thứ nhất, do sự biệt lập về mặt địa lý trong lịch sử, người Tasmania có ít lựa chọn bạn đời nên dẫn đến khả năng hình thành hôn nhân cận huyết và tạo nên các đặc điểm di truyền bất thường. Dù vậy thì điều này không có bằng chứng khoa học xác định. Giả thuyết thứ hai xuất phát từ thời Thế chiến thứ nhất, khi có lời đồn cho rằng những người lính Tasmania yêu cầu 2 chiếc gối thay vì một chiếc, dẫn đến lời trêu chọc là họ cần thêm một chiếc cho cái đầu thứ hai. Trong khi giả thuyết thứ ba được coi là lời giải thích hợp lý nhất, khi cho rằng trò đùa này có nguồn gốc từ một vấn đề y học phổ biến ở Tasmania vào thế kỷ 19 và 20. Đó là bệnh biếu cổ. Đây là tình trạng tuyến giáp sưng to do thiếu iốt, khiến một số người có khối biếu lớn đến mức nhìn như một cái đầu thứ hai. Giáo sư Richards cho biết Tasmania có tình trạng thiếu iốt nghiêm trọng bởi ảnh hưởng của thời kỳ băng hà, khi đất bị xói mòn và mất đi lượng iốt tự nhiên. Điều này khiến biếu cổ trở thành vấn đề phổ biến đến mức chính quyền phải phân phát viên iốt cho trẻ em vào năm 1949 để kiểm soát tình hình. Dù đã có những biện pháp khắc phục, nhưng việc bổ sung iốt quá mức vào những năm 1960 lại dẫn đến một đợt bùng phát bệnh cường giáp. Và hiện nay, lượng iốt đã được cân bằng, chủ yếu nhờ vào việc bổ sung vào bánh mì và các sản phẩm tẩy rửa trong ngành sữa. Tuy nhiên, trò đùa về người Tasmania hai đầu vẫn còn tồn tại như một phần của văn hóa trêu chọc tại Australia, dù không có bằng chứng lịch sử nào xác thực câu chuyện này. Mặt khác, theo các nhà nghiên cứu, đây chỉ là một trò đùa vô hại mà người dân đất liền sử dụng để trêu chọc người Tasmania một cách thân thiện chứ không mang ý nghĩa chế giễu. Tồn tại thị trấn ma ám. Port Arthur là một thị trấn ở đông nam Tasmania. Nơi đây không chỉ hấp dẫn du khách bởi cảnh quan thiên nhiên kỳ vĩ mà còn bởi bề dày lịch sử u ám của nó. Những công trình kiến trúc cổ kính hòa quyện cùng thiên nhiên rộng lớn tạo nên một vẻ đẹp vừa thơ mộng vừa bí ẩn. Khung cảnh tại đây bao gồm những khối đá tự nhiên độc đáo ở hang Remarkable, là nước trong xanh tại bãi biển tuyệt đẹp hay những bãi cát tại vịnh White Glass. Nhưng bên dưới vẻ đẹp thanh bình ấy là một quá khứ đầy ám ảnh, nơi từng là trại giam khắc nghiệt giam giữ hàng nghìn tội phạm người Anh.
Đồng thời Port Arthur cũng gắn liền với một trong những thảm kịch tồi tệ nhất tại xứ sở chuột túi, đó là vụ xả súng đẫm máu năm 1996 do Martin Bryan thực hiện và cướp đi sinh mạng của 35 người. Chính những sự kiện bi thương ấy đã góp phần tạo nên bầu không khí ma mị cho vùng đất này. Những câu chuyện rùng rợn về nhà tù cổ, những hồn ma lang thang, bệnh viện bị ám hay tiếng chuông bí ẩn giữa đêm đã khiến nơi đây trở thành một điểm đến đầy ám ảnh. Theo lời kể của người dân, các tù nhân từng bị giam giữ trong điều kiện rất khắc nghiệt, bị cô lập hoàn toàn và dần rơi vào điên loạn. Vì vậy, những linh hồn u uất, chất chứa nỗi thống khổ vẫn còn lẩn khuất quanh thị trấn, khiến du khách không khỏi rùng mình mỗi khi đặt chân đến đây. Bên cạnh đó, câu chuyện về những bóng ma trẻ em cũng là một trong những điều rùng rợn nhất được lưu truyền tại thị trấn này. Với hình bóng lờ mờ xuất hiện trong các khung cửa sổ, tiếng cười san lẫn tiếng khóc vang lên giữa đêm khuya, những bước chân vô hình trên cầu thang khiến không ít người cảm thấy phải khiếp sợ. Những người làm việc tại tòa nhà cổ trên đảo cũng thường xuyên chứng kiến hiện tượng kỳ bí như đèn tự động chớp tắt, cửa nẻo tự động đóng mở, hay âm thanh rên rỉ đầy ám ảnh vọng lại từ những bức tường đá lạnh lẽo. Ngày nay, dù Port Arthur đã trở thành một điểm du lịch nổi tiếng, nhưng câu chuyện về quá khứ đen tối của nó vẫn còn in sâu trong ký ức của nhiều người, và vẻ đẹp thiên nhiên hoang sơ hòa lẫn với sự bí ẩn của lịch sử đã tạo nên một sức hút kỳ lạ cho nơi đây. Bảo tàng trưng bày tranh trong nhà vệ sinh nữ. Bảo tàng nghệ thuật cũ và mới, gọi tắt là Mona, là một kiệt tác nghệ thuật độc đáo, tọa lạc trong khuôn viên nhà máy rượu Morilla trên bán đảo Berriadale. Được mệnh danh là bảo tàng tư nhân lớn nhất Nam bán cầu, Mona là nơi lưu giữ một bộ sưu tập phong phú gồm các tác phẩm nghệ thuật cổ đại, hiện đại và đương đại do David Walsh sáng lập. Với chủ đề táo bạo xoay quanh tình ái và sang thế giới bên kia, bảo tàng này được Walsh mô tả như một Disneyland dành cho người lớn, nơi nghệ thuật thách thức mọi định kiến. Chính thức khai trương năm 2011, địa điểm này không chỉ là một không gian trưng bày mà còn là tâm điểm văn hóa với hai lễ hội nghệ thuật thường niên, đó là Mona Foma và Dark Mofo. Bề ngoài, Mona trông như một công trình khiêm tốn với một tầng nổi trên mặt đất, nhưng ẩn bên dưới là 3 tầng không gian trưng bày rộng lớn được khoét sâu vào vách đá bán đảo Berriadale. Lối vào bảo tàng dẫn xuống một cầu thang xoắn ốc, mở ra một mê cung nghệ thuật đầy bất ngờ. Theo Walsh, thiết kế chìm nhằm bảo tồn cảnh quan di sản của hai ngôi nhà do kiến trúc sư Roy Grouse thiết kế trên khu đất, đồng thời tạo ra một trải nghiệm thị giác đầy kịch tính. Ông từng nói rằng muốn tạo nên một không gian nghệ thuật lén lút tiếp cận du khách thay vì áp đảo họ ngay từ đầu, và cảm giác nguy hiểm sẽ làm tăng thêm sự phấn khích khi khám phá nghệ thuật. Phần lớn du khách sẽ đến Mona bằng phà trên sông Derwent, và ngay từ hành trình di chuyển này đã tạo nên một cảm giác huyền bí. Vào đến bên trong bảo tàng, không gian hoàn toàn không có cửa sổ mà bao trùm bằng một bầu không khí đầy u ám. Khi bước vào, du khách đi xuống một cầu thang dường như vô tận, một trải nghiệm mà người ta từng ví như hành trình xuống thành cổ Petra ở Jordan. Nhưng để thưởng thức trọn vẹn các tác phẩm nghệ thuật, họ lại phải ngược lên trên. Điều này trái ngược với thiết kế xoắn ốc đi xuống của bảo tàng Guggenheim ở New York, từ đó mang đến một hành trình khám phá đầy nghịch lý và bất ngờ. Đặc biệt, Mona đã gây ra một cuộc tranh cãi đáng chú ý liên quan đến Ladies Lounge, một không gian dành riêng cho phụ nữ, nơi trưng bày 3 bức tranh được cho là của Pablo Picasso. Đây là một căn phòng phủ nhung xanh, được trang trí bằng các chi tiết mạ vàng và mở cửa cho tất cả các quý cô vào năm 2020. Công trình cũng là nơi phụ nữ có thể thưởng thức nghệ thuật trong một bầu không khí đặc biệt khi được bao quanh bởi những kiệt tác và phục vụ bởi các quản gia nam. Tuy nhiên, sau đó thì Mona đã buộc phải cho phép nam giới vào triển lãm sau khi bị kiện vì phân biệt đối xử. Sự việc bắt nguồn từ khiếu nại của Jason Lau, một du khách từ New South Wales, người đã bị từ chối vào Lady Lounge vào tháng 4 năm 2023, dù đã mua vé với mức giá 23 đô la Mỹ. Nhưng nghệ sĩ Kechele, vợ của người sáng lập Mona là David Walsh, đã lập luận rằng việc cấm đàn ông vào Ladies Lounge thực chất là một phần của tác phẩm nghệ thuật. Bà muốn họ trải nghiệm cảm giác bị loại trừ và phân biệt đối xử, điều mà phụ nữ đã từng phải chịu đựng trong suốt nhiều thế kỷ. Tuy nhiên, để tuân thủ các quy định pháp lý, bảo tàng đã điều chỉnh không gian trưng bày, với các bức tranh sau đó được chuyển sang một khu vực triển lãm mới mang tên là Ladies Room, vốn là một phòng vệ sinh nữ được nâng cấp và vẫn nằm trong khuôn viên bảo tàng. Các tranh cãi chưa dừng lại ở đó, khi mà vào tháng 7 năm 2024, sau khi nhận được câu hỏi từ một phóng viên và cả cơ quan quản lý Picasso tại Pháp về nguồn gốc của các tác phẩm, Kechele đã thừa nhận rằng chính mình là người vẽ ra những bức tranh này. Ban đầu, bà dự định mượn các tác phẩm của Picasso từ bạn bè,
nhưng do hạn chế về thời gian, chi phí bảo hiểm cao và mong muốn có tác phẩm mang tông màu xanh lá phù hợp với thiết kế của phòng, nên bà đã quyết định tự tạo ra các bản sao. Sự việc đó đã làm dấy lên tranh luận gay gắt về ranh giới giữa nghệ thuật, sự xác thực và tính trung thực trong việc trưng bày tại bảo tàng. Và trên đây là những sự thật thú vị về Tasmania, vùng đất khác biệt nhất Australia. Bạn còn biết thêm những sự thật thú vị nào về nơi đây không? Hãy bình luận bên dưới video này nhé! Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.